Kinh bé gái trong bụng nghe kinh. Hán dịch: đời Bắc Lương, Tam Tạng Pháp Sư Đàm Vô Sấm, người Thiên Trúc. Việt dịch: Linh Sơn Pháp Bảo Đại Tạng Kinh. Một thời, Đức Phật ở tại thành La Duyệt Kỳ cùng với chư Bồ Tát, Tỷ Kheo Tăng, Tỷ Kheo Ni, Ưu Bà Tắc, Ưu Bà Di và chư thiên, dân chúng đông vô số, đều tụ hội nghe Phật thuyết giảng kinh. Khi ấy, trong chúng hội ngay tại tòa ngồi, có một phụ nữ Ca-la đang mang thai, cùng với đứa con trong bụng đang chắp tay nghe kinh. Đức Phật muốn chúng hội thấy điều đó, liền phóng hào quang lớn chiếu vào nàng Ca-la. Mọi người nơi chúng hội đều thấy bé gái trong bụng chắp tay nghe kinh, như tấm gương phản chiếu không khác. Đức Phật dùng 8 loại âm thanh hỏi bé gái trong bụng: vì sao con chắp tay nghe kinh? Bé gái nương nơi oai thần của Phật, bạch với Đức Phật: kính thưa Thế Tôn, vì người ở thế gian luôn làm 10 điều ác, con muốn họ làm 10 điều thiện, nên chắp tay nghe kinh. Vì người ở thế gian tham lam, sân hận, dâm dục, ngu si, sinh tử không dứt, nên con chắp tay nghe kinh. Lại nữa, vì người ở thế gian không hiếu thuận với cha mẹ, không cúng dường Sa môn, Bà la môn, đạo nhân, nên con chắp tay nghe kinh. Bé gái vừa nói xong, liền sinh ra từ hông bên phải của mẹ, như Thái tử Tất Đạt Đa. Mặt đất bỗng chấn động đủ 6 cách. Trong hư không, vô số cõi trời tự nhiên phát ra âm nhạc. Trời mưa nhiều thứ hoa. Tự nhiên có hoa sen ngàn cánh lớn như bánh xe, lấy châu báu làm cộng, hình dáng giống ngọc lưu ly. Bé gái ngồi trên hoa sen đó. Thiên vương Đao Lợi là Đế Thích cầm áo trời từ không trung bay xuống, đưa áo cho bé gái và nói: nên lấy áo này mặc vào. Bé gái đáp: tôi không mặc áo này. Thiên chủ muốn trang sức cho tôi sao? Thiên chủ là La Hán, tôi là Bồ Tát. Thiên chủ chẳng phải chúng tôi, cũng không giống tôi, tự nhiên sẽ có áo đem đến cho tôi. Phật bảo Câu Dực: đó không phải là trang phục của Bồ Tát, mà phát tâm mới là Bồ Tát. Tự mình có được 32 tướng tốt và 80 vẻ đẹp, đó chính là trang phục của Bồ Tát. Tôn giả Xá Lợi Phất bạch Phật: bé gái này từ nước nào đến mà phải đưa áo? Đức Phật bảo: bé gái này từ cõi Phật nơi hướng đông nam, nước ấy tên là Thanh Tịnh, cách 10 vạn cõi Phật. Bé gái từ nước đó đến nơi này là muốn gặp ta, nên phải có người tự cầm áo đem tới. Khi ấy, áo từ nước đó bay đến giữa không trung, rồi rơi xuống, tạo ra âm thanh êm dịu. Bé gái đón nhận mặc vào, liền đắc 5 thông, vì những người nữ ở cõi nước đó đều đắc 5 thông. Bé gái mặc áo rồi, từ hoa sen bước xuống, đến trước Đức Phật. Mỗi bước đi của bé gái làm mặt đất chấn động đủ 6 cách. Bé gái đảnh lễ Đức Phật sát đất và nói 3 lần: Nam Mô Phật. Sau khi nhiễu quanh Phật rồi quỳ xuống bạch: kính thưa Thế Tôn, nay trong chúng hội có nhiều phụ nữ Ca-la, nguyện xin Thế Tôn thuyết giảng kinh để họ thành thân nam tử. Phật bảo: ta không thể làm cho các ngươi thành thân nam hay thân nữ, mà do các ngươi tự tu hành chứng đắc. Có một việc có thể thành thân nam mau chóng. Là việc gì? Là phát tâm đạo Bồ Tát, chỉ một việc đó. Lại nữa, phải tự xem xét bên trong thân người nữ, như những cơ quan xương gân liên kết, bên ngoài là da gân bao bọc. Người nữ phải sợ thân ấy, giống như diều hâu, rắn, ánh ương không dám xuất hiện ban ngày, luôn sợ mọi người. Như nữ tỳ luôn ở nơi cấu uế, dù là nữ quốc vương cũng phải sợ người ấy. Người nữ có nhiều cấu uế xấu xa như vậy. Khi ấy, ngay tại chỗ ngồi, 75 phụ nữ Ca-la nghe Phật thuyết giảng kinh, đều hết sức vui mừng, đảnh lễ sát đất, thưa: kính thưa Thế Tôn,
chúng con nguyện phát tâm Bồ Tát để làm thân nam. Nếu chúng con không được làm thân nam, nguyện không đứng dậy. Lúc đó có 75 cư sĩ từ nước Xá Vệ đến chỗ Phật. Thấy những người nữ đứng trước Đức Phật, họ suy nghĩ: ta đã mất vợ. Rồi họ đến hỏi Tôn giả Xá Lợi Phất: thưa Tôn giả, những người nữ này là vợ chúng tôi, tại sao ở đây? Tôn giả Xá Lợi Phất đáp: họ muốn làm tỳ kheo ni, các ông có cho phép không? Những người cư sĩ đáp: nếu họ muốn làm tỳ kheo ni thì để chúng tôi làm tỳ kheo tăng trước. Tôn giả Xá Lợi Phất bạch lại Đức Phật: thưa Thế Tôn, có 75 cư sĩ nam muốn làm tỳ kheo. Phật bảo: các thiện nam đến đây thì tất cả đều thành tỳ kheo. Tóc họ tự nhiên rớt, thân được mặc ca sa, tay bưng bình bát đứng trước Đức Phật làm lễ. Khi ấy 75 cư sĩ nữ cởi những vòng ngọc giải lên Đức Phật. Tự nhiên giữa hư không hóa thành 75 bức màn đan kết bằng chuỗi ngọc báu. Trong bức màn có giường báu, trên giường báu có tòa ngồi, bên cạnh Đức Phật có vô số Bồ Tát nghe kinh. 75 người nữ thấy mình được biến hóa nên rất vui mừng, nương nơi thần lực của Phật bay lên hư không. Trong không trung tự nhiên có mưa hoa rơi trên Đức Phật. Họ từ hư không bay xuống đều là những người nam và đứng trước Đức Phật bạch: chúng con nguyện xin làm tỳ kheo. Phật bảo Bồ Tát Di Lặc: hãy truyền giới cho họ. Bồ Tát Di Lặc trao giới cho họ để họ thành những tỳ kheo tăng. Khi ấy tự nhiên hóa ra một lọng hoa bảy báu, cọng của nó như cọng hoa sen. Bé gái cầm đến đưa cho mẹ và nói: Phật là thầy của hàng trời người, hóa độ chúng sinh. Mẹ hãy đem lọng hoa này dâng lên Đức Phật là bậc thầy của hàng trời người. Sau khi dâng lọng, mẹ cũng phải phát nguyện làm lọng cho thiên hạ. Nay mẹ phải phát tâm Bồ Tát. Người mẹ nói với con gái: khi mẹ mang thai con, mẹ nằm mộng thường thấy Phật Pháp tỳ kheo tăng, tâm không tham lam, dâm dục, sân hận, ngu si, thân thể an ổn. Mẹ biết con ở trong bụng là Đại Bồ Tát nên làm cho mẹ được an ổn như vậy. Sau khi người mẹ dâng lọng hoa lên Đức Phật và phát tâm Bồ Tát thì mặt đất chấn động đủ 6 cách. Phật bảo Tôn giả Xá Lợi Phất: tinh tú trong bầu trời có thể đếm được, còn bé gái này đã độ được nhiều cha mẹ thì không thể tính đếm được. Bé gái nói: mọi người nói con là nữ, con phải chứng minh cho họ thấy. Liền hóa ra như một sa di 8 tuổi. Khi Phật thuyết giảng kinh cho bé gái biến hóa này, có vô số người phát tâm với đạo chánh chân vô thượng. Phật thuyết giảng kinh xong, tất cả đều rất vui mừng.